Ủa một buổi này chị bán là chị mua tới mấy con vịt bán lần? Hôm nay thì ít là 20 con em. 20 con. Tại chị nói đông là 25 con đó. Rồi thứ hai á, thứ hai có mấy người đi làm về đó. Dạ. Còn hôm nay đâu có khách đi làm đâu. Wow. Đúng rồi. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Vietfood Travel. Nhưng mà thôi chắc là xin phép cả nhà mình đeo khẩu trang cho mình nói chuyện nha. Rồi thì nay là lễ, mình đi nghe là 30 tháng 4. Tụi mình không nghĩ nhưng phải để quay chia sẻ món này cho cả nhà. Tại vì chị bán theo ngày cái món này là món mì vịt tiềm. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là một cái địa chỉ quen thuộc 243/3 Phan Đình Phùng, phường 15, quận Phú Nhuận, trường tiểu học Trung Nhất. Ở đây có chị Ánh bán món mì vịt tiềm với giá chỉ 30.000 thôi. Cái món quen thuộc mà mình từng quay cho cả nhà đó là cái món bánh tráng tôm cô Loan. Đó, 243 sàn 2C. Với một bịch chỉ có 50.000 thôi. Ăn vừa rất là vui mà vừa gọi là xây ăn vặt. Rồi, bây giờ mời cả nhà chúng ta tìm hiểu món mì vịt tiềm ở đây nha. Đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Giới thiệu với mọi người, đây là chị Ánh. Bây giờ mình xem chị đang bán một tô cho khách nè. Chị Ánh đang bán tô này tô bao nhiêu chị? 30 em. 30. Em bán gì? Canh gì? Thịt hả? Ức hả? Rồi. Để nguyên trái được. Để nguyên cái ức luôn. Trời ơi mì nhiều vậy. Ăn no mà, bao no mà. Ở đây là bao no, hỏi em này coi. Mối mà. 30.000. Có nấm, nguyên miếng ức. Cải. Gấp cho miếng nấm gì vậy? Ăn khách quen mà. Đây là nước lèo. Đông quá rồi. Cái này nước lèo là chị nấu vịt chung hả hay là đây là để riêng chị? Nấu vịt chung xong rồi vớt lên em. Cứ lo. Em thấy là cái vịt này có hai màu. Cũng là một thứ thôi đúng không chị? Một thứ em. Cái này mình hầm cho nó mềm hơn. Cái này nó lâu mềm, cái này nó mau mềm. Cái này nó lâu. Đầu cổ cánh nó lâu hơn em. Đầu cổ cánh là nằm trong nồi. Đúng rồi. Với lại chân này nó lâu hơn. Mấy cái này lúc nào cũng để ngoài hết, không có bỏ ở trong. Để chung thì nó rụng hết sao? Dạ. Rồi đây là cái là đầu, cánh, chân hả chị? Đầu, cánh, chân. Cái này bán lẻ thì chị bán làm sao? Lẻ, cái này là 10.000 cái. Cứ 10.000 cái cổ và cái cánh. Bây giờ mình để mình lấy cái thời khóa biểu của chị cái nha. Mấy giờ là bắt đầu chị Ánh ra đây bán? Bắt đầu 5 giờ em. 5 giờ bán đến 9 giờ. Rồi mà bữa nay chưa 5 giờ nữa. Hôm nay là tại không có học sinh dọn sớm. Nói chung là có học sinh là nó bắt đầu 5 giờ chị mới bán. Cái món này là chị bán thứ mấy? Thứ hai với thứ sáu. Chỉ 2 ngày này thôi. Rồi còn mấy ngày kia chị bán món gì? Cô bé 30 má, thấy tiền 30 má. Thứ hai mì vịt tiềm, thứ ba bò kho, thứ tư bún bò, thứ năm bánh canh cua. Rồi thứ sáu quay ngược lại là mì vịt tiềm. Ngày mai là bún bò. Rồi chủ nhật là bánh canh cua. Thứ hai mì vịt tiềm tiếp. Chị Ánh tuy ở một cái xe nhỏ mà chị Ánh mỗi ngày bán một món rất là phong phú. Đây là cái nồi nước lèo. Chị múc cho em xem cái nồi nước lèo ha. Bỏ mấy vị ở đây chị? Ăn mấy vị? Mấy vị thuốc bắc á, mua nhà thuốc bắc á em. Táo nè. Nó có làm sẵn để mình mua mà mình nấu. Cái vịt tiềm của chị nấu cũng rất là đủ vị nha cả nhà. Chị múc lên có mấy cái chân đúng không? Chân vịt.
Mấy cái này là mình chị đi ra mua nguyên con vịt quay về hay sao vậy? Nhà có nhỏ em nó là có cái lò quay á, dạ. ở bên nơi Chân Long á, dạ. rồi nó sẵn nó quay giùm cho mình luôn. À tức là chị mua. Nếu mà mua gì đâu có lời. À dạ. Tự làm hết luôn á. Tức là chị mua vịt ấy về làm. Vịt sống á. Rồi đem ra cho quay thôi. Đúng rồi. Quay chứ đâu có ướp gì hả? Hay chị phải. Có ướp gia vị cho em. À chị ướp vô con vịt luôn. Ướp vô con vịt luôn. À. Đây mời cả nhà xem cái tủ vịt chị nha. Trước giờ em cứ tưởng là chị giống như là mình lấy vịt quay ở ngoài. Lấy vậy đâu có lời em. Dạ. Vịt quay ở ngoài mắc lắm. Ồ. Vậy là một con vịt thì chị mua bình thường là sống là bao nhiêu? 65.000 ký á. Vịt sống là 65.000 ký á. Mà vịt này là vịt sống là 3,6 kg á. Dạ. Mà quay lên vậy là còn có 2,7 kg à. Dạ. Rồi. Đuôi lẻ bán nhiêu chị? Nếu mà mua đùi không có mì á là 25.000. Còn dạ. nếu có mì thì kia đầy đủ á là 30. Dạ. Thịt cũng vậy đúng không? Thịt luôn 30. Dạ, đó cứ nãy giống như em nãy ăn phần vậy là 30 á. Dạ đó thịt ức nè cả nhà. Mì ở đây em thấy là mình có mì sợi nhỏ với sợi lớn thôi đúng không chị? Ở đây bán mì ủ ngon lắm, mì ủ ngon lắm. Ủ là sao chị? Mì ủ giống như mì người Tàu á. À. Nó ngon hơn là mì trứng. Dạ. Trời ơi vịt kìa. Ở đây là 20 con đó. Dạ. Còn thứ hai là đông nữa. Thứ hai là đầu tuần á, mấy đứa học sinh, mấy người mà đi làm về người ta mua nhiều lắm là mình phải bán 25 con. Bình thường tới 5 giờ là cái gì ở đây là mới có bàn ngồi đúng không chị? Đúng rồi, học sinh về hết mới có bàn ngồi. Xe là mình sẽ để vòng vòng trong hẻm. Xe để nơi trong. Đó, xe là mình cứ để vòng vòng trong hẻm nha cả nhà. Rồi bữa như em được nghe biết là chị Ánh bị mất xe hả? Chị mất chiếc quay đó. Bữa mua chiếc quay bị mất. Là lo bán rồi cái. Nó quay lại làm lẹ lắm. Hello. Ở đây là chị Ánh có bán rong biển sâm nữa nè. Nhà nấu không á? Dạ. Đó bàn mình sẽ ngồi dọc dọc nè cả nhà. Cái nào chanh xả rồi nè các bạn nè. Dạ. Đây, tuy là xe nhỏ nhưng mà chị Ánh cũng rất là đầy đủ, có đu đủ ăn kèm luôn. Cái này mình có chị có ngâm thêm gì không hay là có ngâm giấm với đường em. dạ ngâm giấm với đường. Đây tô đùi 30.000 nguyên cái đùi bự. Đây. Còn cái nước của chị là màu nó nâu sậm mà. 30.000 đó nha, tô này 30.000. Lân ơi. Ok. Của anh dưới. Chồng. Tô thịt ngồi tốt dưới. Đây xem luôn tô thịt. Tô thịt của hai anh chị ngồi tốt dưới. Ở đây chị bán cho mì nhiều lắm cả nhà. Mì là bao no mà. Nhắm sức mà ăn ít ít là nói chị nha. Chứ không thôi để mình bỏ mì uổng. Đó, tô thịt nấm này. Đang cặp chân với nấm nhĩ. 2 cặp chân với nấm nhĩ. 2 cặp chân, vậy là 2 cặp chân với nấm nhĩ là nhiêu ta? 3 cặp đi, 3 cặp với nấm luôn là 10.000. Thì dễ tính tiền cặp nè, chân nè. Đó. Chân. Món này thì chị bán 25 được chứ còn mấy món kia như mấy bữa kia chị nói là cái nào cũng vậy 25 30. dạ nhưng mà hồi kỳ chị bán mấy cái món kia thì nó dễ hơn chị nói là 15 chị cũng bán. Cái này cho mấy người ăn mì với lại cái đầu không. Dạ. Mình bán cũng có 15.000. Dạ. Nói chung là chị Ánh bán số món sẽ bán giá cho những người lao động dễ ăn đó cả nhà. Rồi đó. Rồi hỏi rồi thì bây giờ tới lượt mình ăn thôi. Rồi chị Ánh bán cho em tô đùi cánh đi chị. Mà lấy em mì vừa thôi, đừng lấy nhiều như chị bán nha. Bây giờ trưa nóng á, ăn vừa. Ở đây là cho mì nhiều. Bao no. Uống ngày chay chị bán không chị? Không, ngày chay vẫn bán bình thường. Dạ. Đến ngày bán món nào bán món đó. Gần như là 7 ngày 6 món. 7 ngày 7 món á, mà đó bán mì Quảng này kia nữa nhưng mà dạ. mấy món nó bán chậm quá. Dạ. Cho nên ta không thích ăn bằng bún bò này kia phải không? Cái món đó ở khu mì Quảng ở khu này thì hơi khó bán. Đây cái đùi.
Đùi thịt hay đùi không bạn? Là sao? Đùi với cánh. À, đùi cánh luôn hả? Đùi cánh là 40 hả chị? Đùi cánh thịt. À, đùi cánh thịt là 40 luôn. Trời ơi. Vậy là có thịt nữa hả? Đúng không? Ủa có thịt nữa luôn. Đúng không chị? Chị bán đúng. Đó là gì là 4. Có nãy giống như hai bé con trai đó. À, Ồ. 40.000. Rồi. Đầy ắp thịt. Ủa một buổi này chị bán là chị mua tới mấy con vịt bán lần? Hôm nay thì ít là 20 con em. 20 con. Tại chị nói đông là 25 con đó. Rồi thứ hai á, thứ hai có mấy người đi làm về đó. Dạ. Còn hôm nay đâu có khách đi làm đâu. Wow. Dạ. Đúng rồi. Để nghỉ hết trơn rồi. Dạ. Rồi, ai thích ăn bánh tráng nha, nhớ ghé bánh tráng tôm cô Loan nha, 5.000, 10.000. Bao nhiêu năm nay vẫn một giá. Đó, chú ngồi bán vậy thôi, cô Loan. Đây. Rồi bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức mì vịt tiềm vỉa hè Sài Gòn, núp hẻm. Rồi trên bàn có cái gì nói hả? Trên bàn có nước mắm, nước tương và tương ớt. Rồi, bây giờ để ở đây nhiều quá mình cũng không ăn mấy cái đó. Mình ăn thường chút xíu với lại cái hũ sa tế. Đây, tô này cả nhà thấy như thế nào cho mình bình luận nhé. 40.000 đầy tô. Đây, lắp miếng thịt đây rồi. Đây. Thì nói đi nói lại thì giá này em cũng thấy rẻ ở so với mặt bằng chung ở vỉa hè như vậy. Thì ai mà không ngại cái vấn đề ở vỉa hè thì chúng ta ghé thưởng thức thử nha. Đùi không? Đùi. Bạn ơi, Cái đùi màu đỏ và mặt áo màu đỏ nữa bạn. Nói chung là vô tình. Nghĩ là địa điểm này sẽ có ích cho những bạn mà chạy Grab hay là chạy Bay Min, có một nơi để mà ăn no bụng đầy đủ vị. Nước rất là đậm đà, nói chung là đậm đà thì vị thì chắc chị sẽ không bỏ nhiều vị đâu, nhưng mà nó vẫn là mang được một cái nét vị vịt tiềm và giữa cái vịt quay á, mà nướng á, rồi có những cái gia vị trong cái vịt nó hòa lẫn ở trong đây, nồng nồng của vị tiêu. Tuy là chỉ bỏ nhiều như vậy nhưng mà nước nó cũng không có sắc. Nhưng mà nếu mà cả nhà mà mình nghĩ là nếu mà ăn ở mà cử cuối thì cái nước này có thể là sẽ sắc mặn nha. Rồi, xin mời cả nhà. Mì này vẫn độ dai, không phải bị nát bột bột nha. Thường ta làm một chén nước tương tương ớt ở đây với đu đủ nè, mà mình để mình ăn thôi. Đây chắc để làm cho mọi người xem đi. Tương không có giấm thôi, thiếu giấm thôi. Rồi, ây da, Sa tế không? chấm súp sa tế. Sa tế. Cái này nhìn giống muối. Rồi. Đi ăn mì không à, giờ ăn cải. Bạn ăn cái gì trước giờ? Ăn trước bạn. Gắp miếng nấm ăn trước luôn. Chấm không? Không, không. Không có bị bở nha, vẫn có cái độ săn dai. Chấm à?
Nha, từ từ em bị đau dưới đây biết tự nhiên nó hứng chí lên nó bị rồi. Trong con vịt thì đa phần Phú thích ăn cái cánh, không biết tại sao, một phần như là cái cánh ăn nó cảm giác nó rã hơn nha, thịt nó chắc lắm, như con vịt nó hay dạ, cái cánh nó chắc. Cái gì vậy? Gà thì Phú thích ăn đùi, vịt thì lại ăn cánh. Xem miếng da. Mì nhiều lắm nha, nên lấy vừa thôi. Nước này thì mình để coi, nó sẽ thiên về cái hậu ngọt một chút. Cái mặn thì khi mà mình vừa nếm về nó sẽ là cái vị mặn, nhưng mà khi mà xuống á nó hậu ngọt từ mấy cái táo. Rồi rồi đây, kích thích tắm cái đùi. Ui cái đằng cái đùi không là 30.000 nha. Quay cái mặt thật là quay cái mặt nha. Đây nhấp miếng đùi đủ ăn. Sẽ gấp quả hẳn lên. Trời ơi dứt vẫn nghe nhìn cái đùi vậy làm tức là vẫn còn là sót một chút xíu thì những cái đó mình bỏ. Con này là ok. Rồi cái đặc biệt nãy giờ mình nói thì không có bị hăng cái mùi vịt nha. Vịt thì thường chúng ta ăn là bị hay bị hăng. Làm con đậu phộng được không chú? Thấy rồi. Đây, chấm miếng nữa nha cả nhà ơi. Gió con. Miếng tương tương. Không hỏi kìa. Miếng 5. Không, cái nào rồi. Thiệt không? Hỏi ông có thiệt không? Thiệt cái bộ cho. Bây giờ biết mấy phim cách ok. Ok, xong một ngày lễ cũng nhẹ nhàng để tụi mình tối thư giãn. Rồi hy vọng là những ai yêu thích mì vịt tiềm ở gần khu vực Phú Nhuận này thì ghé thưởng thức thử nha. Thì chắc chắn thì tô mì tiềm này sẽ không thể nào so sánh với những tô mì vịt tiềm mà đến 100 mấy, bởi vì cái giá thành nó rẻ thì tất nhiên những cái vị ở trong có thể là chị là không có bỏ nhiều vị vô, và vịt thì là chị sử dụng vịt quay, chị bỏ vô nó cũng có thể là đối với nhiều người thì nó sẽ không đúng quy chuẩn của món mì vịt tiềm lắm, nhưng mà để mà gọi là đúng giá và hương vị ăn với ok no bụng như vậy thì là một địa điểm khá là hợp lý để cho các anh chị hay là cô chú Grab hay là mình làm ở khu vực gần đây để mà thưởng thức. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.